Đúng rồi, tốt. Sao cả giữ khoảng cách, vẫn là khoảng cách và chuyển trước. Khoảng cách và chuyển trước này. Đúng rồi, dí nào. Đúng rồi, tốt. Đúng rồi. Cứ thế lên Linh ơi. Đúng rồi, thoải mái lên, chuyển trước. Đúng rồi, thoải mái lên, đúng rồi, tốt. Tốt, tiếp tục.